Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 101, sau khi Vương Lâm được Chu Tước đời thứ nhất là Diệp Vô Ưu mời làm Chu Tước tử thì anh ấy đã liền từ chối. Đồng thời, ảo cảnh cũng liền biến đổi, chớp mắt Vương Lâm, hư ảnh Diệp Vô Ưu lại một lần nữa hiện ra rồi thở dài. Sau đó, cảnh tượng lại một lần nữa đảo ngược, Vương Lâm bây giờ đã ở trong cung điện cùng với Vân Tước tử và con khỉ mà Thác Sâm phái tới. Thế nhưng, ở trong tay Vương Lâm bây giờ đã là tu tinh chi tinh, nắm giữ sinh mệnh của hàng ngàn hàng vạn sinh linh trong đó. Đồng thời, cũng nhờ có tu tinh chi tinh, anh ấy đã thành công rút ra được mệnh hồn của mình. Thế nhưng, bên cạnh vừa thấy Vương Lâm xuất hiện, Vân Tước tử đã lập tức lao về phía anh ấy. Không chậm trễ, Vương Lâm liền thuấn di chạy trốn. Vừa ra khỏi không gian hư vô bên ngoài cung điện, Vương Lâm đã gấp gáp nói, đây là tu tinh chi tinh. Dứt lời, anh ấy liền cầm khối tinh cầu kia và ném nó về phía Kiền Phong. Thấy vậy, tinh kia lập tức vồ lấy khối tinh thạch kia vào trong tay. Đúng vào lúc ấy, Vân Tước tử đã bỏ qua Vương Lâm mà vọt thẳng về phía Kiền Phong. Đối diện nguy hiểm, Kiền Phong lập tức tế ra pháp bảo. Nhất thời, khi hắn lấy ra một bức tượng và phun một ngụm tiên huyết lên nó, bức tượng kia lập tức lóe lên rồi hóa thành thân ảnh của Chu Tước tử. Thấy sự tình bất ngờ này, Vân Tước tử lập tức dừng hình. Bất ngờ trước mắt lão, thân ảnh Chu Tước tử bằng đồng kia đã liền hấp thu hết tinh huyết cùng sức mạnh của Kiền Phong. Đến đây, Kiền Phong liền nhận ra sư phụ của mình đã hãm hại mình. Bởi vậy, hắn ta cũng lập tức lấy ra một kiện pháp bảo rồi ngăn lại việc bị đoạt xá. Cũng nhờ thế, Kiền Phong đã sống sót, đồng thời thân ảnh thật sự của Chu Tước tử đã hiện ra, thanh âm lão ta vang lên nói: "Sư đệ, trò chơi bây giờ mới đến lúc cao trào, lão phu mượn hóa thân chi mệnh của Kiền Phong tới đây chính là cách tốt nhất cùng ngươi tụ họp." Lão nói xong, tay phải phất một cái, tinh thạch trên tay lập tức dung nhập vào mi tâm. Thấy thế, Vân Tước tử lập tức bấm pháp quyết, một luồng sức mạnh tỏa ra bao vây lấy mình. Đồng thời phía bên kia, Chu Tước tử cũng hành động, hắn ngay lập tức tỏa ra một luồng khí lưu dày đặc, bao phủ toàn bộ nơi này ở bên trong. Chớp mắt, lão ta đã phóng về phía Vân Tước tử mà chiến. Nhất thời, trong không gian bị kình lực bao phủ, từng trận rung động cũng liền vang lên. Tuy nhiên, không ai nhìn thấy, trong lúc đó con khỉ chứa thần thức của Thác Sâm đã lẻn vào trong luồng khí lưu của Vân Tước tử và Chu Tước tử tạo ra từ bao giờ. Ở bên ngoài, Vương Lâm cùng mấy người Chu Vũ Thái thì chỉ biết nhìn theo cuộc chiến quyết liệt đang tỏa ra từng trận rung động kia mà thôi. Còn Kiền Phong, hắn ta lúc này đã hận sư phụ mình thấu xương, thế nhưng khi thấy Vương Lâm đang tỏa ra sát khí đứng trước mặt mình, sắc mặt hắn cũng biến đổi. Phía bên kia, nhìn thấy kẻ địch là Kiền Phong và Liễu Mi đang sợ hãi, Vương Lâm lạnh lùng quát: "Các ngươi bỏ mạng ở đây đi!" Dứt lời, thập ức tôn hồn viên trong tay Vương Lâm rung lên, vô số hồn phách lập tức từ trong gào thét bay ra, tràn ngập toàn bộ nơi đây. Đồng thời, chiến phủ cũng được lấy ra, cầm nó trong tay, Vương Lâm vung lên, chiến phủ liền hóa khổng lồ, mang theo kinh khí cùng uy áp khủng bố ập xuống. Sắc mặt Kiền Phong đại biến, hắn vỗ túi trữ vật, Chu Tước chùy trên tay xuất hiện, hắn lập tức vung lên đánh ra một đạo ánh sáng về phía chiến phủ. Khoảnh khắc va chạm, một âm thanh kinh động 9 tầng mây bỗng nhiên vang vọng khắp trời, kinh lực bạo phát lập tức hất bay Kiền Phong lùi lại, trên miệng thủ huyết. Tuy nhiên, chiếc rìu trong tay Vương Lâm cũng bị đánh bay về phía sau, thế nhưng vẫn chưa dừng lại. Chớp mắt theo tay Vương Lâm khẽ động, 6 chủ hồn đã phóng về phía Liễu Mi. Thấy vậy, Liễu Mi vung tay, giữa không trung xuất hiện một dải lụa giống như quyển trục bao phủ Liễu Mi ở bên trong, giúp cô ta chạy trốn. Đáng tiếc, Vương Lâm đã hạ sát ý, anh ấy ngay lập tức sai chủ hồn đuổi theo lấy mạng bằng được Liễu Mi. Phía bên kia, sau khi bị chấn bay, Kiền Phong cũng bị hai chủ hồn tấn công. Tuy nhiên, hắn không bỏ chạy mà tung ra pháp bảo cùng chủ hồn giao chiến quyết liệt. Nhìn hắn, Vương Lâm lập tức lấy ra 4 thanh phi kiếm. Ngay lập tức, anh ấy liền phóng nó về phía Kiền Phong, kết hợp với hai chủ hồn truy sát đối thủ. Đến đây, Kiền Phong phải lập tức lôi ra một cây quạt. Ngay sau đó, cây quạt kia liền hóa lớn rồi chặn lại công kích đang lao tới. Đáng tiếc vừa va chạm, nó đã bị phi kiếm cùng chủ hồn phá nát. Cứ thế, 4 phi kiếm cùng hai chủ hồn phóng đi truy đuổi. Vừa chạy, Kiền Phong vừa sợ hãi quát: "Tàng Ngưu, ngươi đừng bước ta quá đáng." Nói rồi, hắn lập tức phóng ra pháp bảo về phía Vương Lâm để cản đường anh ấy, rồi lại quắp giò bỏ chạy về phía xa. Chẳng mấy chốc, cuộc chiến người chạy kẻ trốn đã đến hồi kết thúc. Sau một hồi dùng ra toàn bộ pháp bảo, rốt cuộc tên kia đã ép Vương Lâm phải chịu thiệt. Đứng trước nguy hiểm tới từ pháp bảo của Kiền Phong, Vương Lâm phải lập tức tự bạo một chủ hồn anh biến để thoát khỏi công kích của đối thủ. Đến đây, Kiền Phong pháp bảo đã cạn kiệt, mắt hắn lộ ra vẻ không cam lòng, không nói hai lời liền quay đầu bỏ chạy. Đáng tiếc, hắn ép Vương Lâm phải trả giá, anh ấy sao có thể để hắn chạy. Theo tiếng quát vang lên, Vương Lâm đã liền điều khiển hàng trăm hồn phách bay ra vây lấy Kiền Phong bên trong. Chớp mắt, chiến phủ trong tay Vương Lâm đã hóa khổng lồ, lại một lần nữa bổ xuống. Thấy vậy, tên kia lập tức lấy ra pháp bảo, cắn răng đón đỡ. Khi nó đập vào người Kiền Phong, tên kia thổ huyết. Nhìn hắn như vậy, Vương Lâm quát lớn nói: "Ngươi bỏ mạng cho ta!" Dứt lời, chiến phủ cùng mấy thanh phi kiếm đã từ trên trời cao lần hai bổ xuống. Thấy nguy hiểm đang cận kề, tên Kiền Phong sợ hãi nói: "Tàng Ngưu, ta và ngươi không có thù oán gì, ngươi cần gì phải ép ta đến đường cùng?" Đáp lại, Vương Lâm chỉ lạnh lùng quát: "Lấy mạng ngươi là bởi vì ta đã đáp ứng Hồng Điệp." "Được, đây là ngươi ép ta.
hôm nay mặc dù ta bỏ mạng cũng phải đem hồn phiên của ngươi phế bỏ. Nghe vậy, ánh mắt Vương Lâm lộ ra tia lạnh lẽo, hạ giọng nói, nhận lấy án tử đi. Dứt lời, 4 đạo kiếm khí phá không kinh thiên bay đến, mục tiêu đúng là Kiền Phong. Sắc mặt Kiền Phong dữ tợn, hít sâu, Chu Tước Huyền Trận toàn lực thi triển, ở xung quanh thân thể một quầng sáng màu đỏ dày đặc thoáng xuất hiện. Cùng lúc đó, hắn vỗ túi trữ vật chậm rãi, lấy ra một thanh phi kiếm rồi nói, vật này là của lão tổ Kiền gia ta, một đời Chu Tước tử bí mật lưu lại. Tàng Ngưu, ngươi muốn lấy mạng ta phải phá được Chu Tước Huyền Trận, còn ta dựa vào thứ này ta có thể lấy mạng ngươi. Nghe vậy Vương Lâm không đáp, thấy thanh phi kiếm lưu lại vài giọt huyết sắc kia, Vương Lâm chợt giật mình, anh ấy phát hiện ra nó có lưu lại tinh huyết của cổ thần trong đó. Cùng lúc đó, ở một nơi nào đó, nhìn thấy cây kiếm trong tay Kiền Phong, một người đeo mặt nạ cũng liền chú ý tới nó. Phía xa, trong đám mây đỏ, Chu Tước và Vân Tước đang chiến đấu đột nhiên phát ra một tiếng kêu to. Ngay sau đó, một đạo hư ảnh phóng ra bay thẳng đến chỗ Vương Lâm. Giật mình, Vương Lâm lùi lại rồi lẩm bẩm nói, là Thác Sâm ngươi sao? Lời anh ấy vừa dứt thì tên kia lập tức đổi hướng sang Kiền Phong. Thấy vậy, Kiền Phong lập tức điều khiển Chu Tước Huyền Trận chắn trước người. Đáng tiếc chỉ một chảo tung ra, trận pháp đã bị tên kia phá nát. Đồng thời, hắn đánh ra một chưởng vào người Kiền Phong, đoạt lấy thanh kiếm trong tay hắn. Cầm lấy nó, tên kia cười lớn quát, tinh huyết dính trên này là của tộc nhân Cửu Tinh tộc ta. Tốt, nếu phối hợp với tu tinh chi tinh, ta có thể thoát khỏi vòng vây. Cảm nhận thấy thần thức Thác Sâm đã ở gần, không chút chậm trễ, Vương Lâm lập tức thu hồi toàn bộ pháp bảo cùng hồn phiên vào trong tay. Thấy thế, tên kia lại lạnh lùng nói, tiểu tử kia, đợi sau khi ta lấy được tu tinh chi tinh sẽ đến tính toán với ngươi. Nói xong, tay phải hắn khẽ vuốt lên thiết kiếm, những vết rỉ sét trên thân kiếm lập tức chuyển động, rồi tạo thành một giọt huyết sắc và bỏ vào miệng. Làm xong, cơ thể hắn khẽ động rồi biến mất ngay tại chỗ. Thấy tên kia rời đi, ánh mắt Vương Lâm lóe lên, hồn phiên trong tay hắn lại vung ra, bay về phía Kiền Phong lẩm bẩm nói, lấy tính mạng của Kiền Phong đổi lấy mệnh hồn, sau đó dùng tốc độ nhanh nhất rời khỏi Chu Tước mộ. Dứt lời, cơ thể Vương Lâm lóe lên, hắn xuất hiện ở trước mặt Kiền Phong, tay phải hắn khẽ điểm về phía trước, ấn lên trên mi tâm của hắn. Đối diện sinh tử, trong mắt Kiền Phong hiện lên vẻ cuồng vọng, hắn chuẩn bị tự bạo. Nhìn thế, ánh mắt Vương Lâm chớp động, trong miệng khẽ nói, mệnh hồn. Dứt lời, mệnh hồn của Kiền Phong liền đi ra, hai mắt hắn lập tức trở nên ảm đạm. Cùng lúc đó, mệnh hồn của Vương Lâm cũng được anh ấy điều khiển ra bên ngoài. Cuối cùng, mệnh hồn của Vương Lâm và Kiền Phong dần dần tiêu tán, rồi hóa thành từng điểm ánh sáng lơ lửng, giống như một dải ngân hà dung nhập vào trong mi tâm. Còn Tinh Kiền Phong mất đi linh hồn, thi thể hắn rơi thẳng từ trên không trung xuống đáy biển. Túi trữ vật của Kiền Phong đột nhiên bay ra, bị Vương Lâm chụp được. Phía xa, Tử Tâm nhìn Kiền Phong đang rơi tự do, trong mắt cô nàng cũng hiện lên sát ý. Sau đó, cô ta lại bất ngờ nở ra nụ cười quái dị. Chớp mắt, nơi mi tâm của nàng lóe lên, một đám tu sĩ khô lỗ đột nhiên hiện ra bốn phía để hộ pháp. Không chậm trễ, cô ta liền kết thủ ấn thi triển bí pháp. Thấy vậy, Chu Vũ Thái than nhẹ nói, Lô Đỉnh, rốt cuộc ai mới là Lô Đỉnh? Vương Lâm, không ngờ ngươi lấy mạng Kiền Phong lại thành toàn cho Tử Tâm. Nói rồi, Chu Vũ Thái nhìn thấy Tử Tâm đang hút lấy những luồng khí tức từ người Kiền Phong để gia tăng tu vi cho mình. Nhưng cũng đúng vào lúc này, ở trong đám mây đỏ do Chu Tước tạo ra đột nhiên vang lên một âm thanh chấn động trời đất. Chỉ thấy Vân Tước Tử bị ném ra ngoài, trong miệng hắn có một dòng huyết sắc đang từ từ chảy xuống, hai mắt đục ngầu. Sau khi lão bay ra khỏi đám mây thì suýt nữa đã ngã quỵ. Cùng lúc đó, Chu Tước Tử cũng bị người ta ném thẳng ra, sắc mặt lão trở nên âm trầm. Trước khi mất đi sinh cơ, tử khí trên mặt hắn lại càng trở nên nồng đậm. Tiếp theo, một tiếng cười đột nhiên từ trong đám mây đỏ truyền ra, chỉ thấy trong tay phân thức của Thác Sâm đang cầm một tinh thạch màu trắng quát, hai tên oắt con các ngươi, cứ đợi đến khi ta thoát vây, sẽ để các ngươi thấy được thực lực thật sự của Thác Sâm ta. Nói rồi, hắn hóa thành một tia chớp, mục tiêu của hắn lần này chính là Vương Lâm. Vừa lao tới, hắn vừa cười khoái chí nói, Vương Lâm, bây giờ đến lượt ngươi. Đến đây thì hết tập 102 tinh nghịch. Liệu rằng diễn biến trong tập này sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.